cảm ơn công ty Talo là người bạn đồng hành thân thiết mấy chục năm nay, từ hội phẫu thuật thẩm mỹ thành phố Hồ Chí Minh cho đến khi thành lập hội tạo hình thẩm mỹ Việt Nam, luôn luôn có Talo đồng hành và chia sẻ tất cả những khó khăn, giúp đỡ cho hội.